Pờ dầu gốc 23 của Bit đã có mặt trên thị trường rồi. Sau đó cái này là bây giờ hiện tại chỉ có là không có giá. Giá 998. Mọi người thảo luận trước một chút phải không? 998. Bạn có cân nhắc chiếc xe này không? Nếu độ bền chắc là 400. Hơn 400.400 một chút thiết kế này. Ngoại hình thì không nói nhiều đâu. Ngoại hình không thay đổi nhiều so với trước đó. Vẫn còn một cặp sách nhỏ. Chiếc cặp sách nhỏ này có nghĩa là anh ta có lốp dự phòng này. Đây là 11 mẫu duy nhất. Xe năng lượng mới có lốp dự phòng, cửa bên của Bit. Phải. Một cái cốc xe như vậy mở cửa bên. Nhưng về cơ bản anh ấy vẫn giữ nguyên thiết kế ban đầu như vậy. Vị trí của antenna. Những lời này của anh ta về cơ bản không có gì có thể đi nghiên cứu rồi. Một bên mở cửa, mang theo lốp dự phòng. Nếu bạn muốn mang theo lốp dự phòng, bạn có thể xem xét cái này. Nếu sơn xe vẫn là loại sơn kim loại này, cũng không phải sơn ngọc trai, chúng ta có thể thấy rằng sơn xe này thuộc loại sơn nhựa thông thường. Nếu phiên bản này hẳn là phiên bản giá rẻ, không quá cửa sổ trời. Sau đó chúng ta xem bên trong của nó nhé. Nhìn chung, nội thất đã có một sự điều chỉnh. Vẫn là loại thiết kế này tương đối nhỏ và tươi mới. Anh ấy có màu xanh này. Thiết kế này với cạnh màu xanh, bên màu xanh sẽ chuyển động một chút. Tập thể dục một chút. Hơn nữa lời nói bên này của hắn cũng không có gì khác biệt quá lớn so với trước đó. Lời nói của tay cầm này của anh ta không có điều chỉnh gì. Không có điều chỉnh gì. Trong bảng điều khiển này, tôi có ấn tượng rằng anh ấy đã điều chỉnh rồi. Chỗ này vẫn là loại vật liệu cứng này. Đây cũng là vật liệu cứng hơn một chút, cho nên tôi nghĩ anh ta cái này. Nếu giá bán thực tế chắc chắn là để so sánh giá bán thấp hơn một chút. Nếu xác của anh ta là ở vị trí phía trước này. Đây là cổng sạc của anh ấy. Cổng sạc hẳn là anh ta cũng đang ở trong cái tích hợp này. Anh ta có làm có cải tiến. Sau đó, đây là một chỗ ngồi bằng tay. Cho nên nói anh ta hẳn là một phiên bản giá rẻ của mẫu xe này. Đồng hồ đo cũng không được đổi. Nhưng màn hình này tốt hơn một chút so với màn hình trước đó. Độ trôi chảy hiển thị hiệu ứng này, nói đều phải cao hơn một bậc so với lời trước. Sau đó, những cổng sạc này của anh ấy, bao gồm một trong những thùng chứa đồ của anh ta, giá đỡ cốc, những thứ này đều có. Vị trí mở của cổng sạc này là nhấn ở vị trí này nhé. Phía trước là có thể mở được rồi. À, đây là một trong những cổng sạc của anh ấy. Sạc nhanh và chậm đều ở vị trí này. Memo, đây phải là... Hiện tại, bên trong mẫu xe hiện có làm mẫu có cổng sạc ở phía trước. Thân cây đây không phải là đây là không gian ở hàng sau. Chúng ta có thể nhìn vào hàng sau. Nếu ngồi ở hàng sau cũng không có vấn đề gì lớn. Chiều cao 175, tôi vừa ngồi trước rồi, cũng chưa đi điều chỉnh chỗ ngồi này. Một đấm nhiều không gian ha. Vì vậy, về cơ bản bạn sử dụng xe hàng ngày thay vì đi bộ. Vấn đề không lớn. Phía sau cũng có cái này. Cái dừa vụn này bị nướng rồi. Lụa thô được nướng. Sau đó... Ghế này của anh ta cũng có thể đặt xuống được. Tôi vẫn không thay đổi. Kéo vị trí này đúng không? Nếu muốn đặt xuống, anh ta cái này tương đối phải thêm một bước nữa, tương đối rắc rối hơn một chút, đúng không? Sau đó đặt bên này xuống một lần nữa. Như vậy mới có thể đạt được một cái đặt xuống. Cho nên nói hắn không bằng trực tiếp đặt lại đó xuống thuận tiện hơn một chút. Có lẽ điều này có liên quan đến một cài đặt chỗ ngồi của anh ấy. Có liên quan đến cài đặt chỗ ngồi của anh ấy. Nếu mẫu xe này là xem một cái giá của anh ta, chỉ cần giá cả đủ, mạnh thì vẫn còn thị trường này. Dù sao thì ba cửa hàng của anh ta cũng vậy. Nói một cách tương đối, đó là chiếc xe này. Lợi thế lớn nhất phải không? Một cái giá của 998, mọi người đều hy vọng một cái của anh ấy. Giá nhập cảnh này phải không? Bạn có thể cho bao nhiêu là phù hợp hơn hoặc một mức giá nhập cảnh mà bạn có thể chấp nhận.